Nếu nhắc đến một bộ truyện có cô em gái hóa quỷ, còn ông anh thì cầm kiếm lên đường diệt quỷ, hẳn cái tên nhảy số đầu tiên trong đầu các bạn sẽ là Kimetsu no Yaiba phải không? Nhưng khoan, từ từ đã. Có một tác phẩm khác cũng cùng với bắt đầu như vậy, nhưng câu chuyện diệt quỷ lại được khai thác rất khác. Nếu Kimetsu no Yaiba nói về lòng kiên cường, tình cảm gia đình và ý chí vượt nghịch cảnh để tiêu diệt loài quỷ, thì Kijin Gentosho, một viên ngọc ẩn chưa được nhiều người biết tới, lại là cuộc hành trình kéo dài suốt 170 năm lịch sử Nhật Bản của một chàng kiếm sĩ để đối diện với chính cô em gái của mình. Hôm nay, tôi sẽ phân tích sơ lược hai con hàng này, cùng đặt chúng lên bàn cân để anh em có thêm góc nhìn và sự lựa chọn nhé. Trước tiên thì hãy cùng tôi đi sâu qua một chút về những thông tin căn bản ngoài rìa. Kimetsu no Yaiba thì có lẽ đã là cái tên đã quá là phổ biến rồi. Tác giả bộ này là Gotoge Koyoharu, được ra mắt lần đầu vào năm 2016 và kết thúc vào năm 2020. Nhờ vào phần anime được studio Ufotable cúc quá khét, Kimetsu no Yaiba nhanh chóng trở thành hiện tượng toàn cầu. Tính đến nay, anime đã đi đến phần Hashira Training Arc và phần cuối cùng sắp tới cũng sẽ được chuyển thể thành 3 phim điện ảnh, hứa hẹn là bùng nổ không kém gì chúa công Ubuyashiki. Trong khi đó, Kijin Gentosho là một tác phẩm tiểu thuyết giả tưởng của Nakanishi Motoo, bắt đầu dưới dạng web novel từ năm 2015, trước khi được xuất bản chính thức thành light novel vào năm 2019. Bản manga chuyển thể vẫn đang tiếp tục, tương tự với anime đang được chiếu trong mùa Anime Spring 2025. Dù tiểu thuyết gốc còn ra trước cả Kimetsu no Yaiba, nhưng mà mức phủ sóng của thanh gươm diệt quỷ quá lớn, nên so về độ nổi tiếng thì rõ là Kijin Gentosho lép về hơn nhiều. Nhưng so sánh mà chỉ đơn thuần dựa trên độ nổi tiếng thì tôi nghĩ là chỉ số IQ của mình có vấn đề. Đúng đấy, chả ai so một tác phẩm có hay hay không bằng độ phủ sóng của nó cả. Vì nếu so thì chả ai vượt qua Dragon Ball và One Piece về độ hay. Thứ khiến nhiều người đặt hai bộ này cạnh nhau trước hết là đều có xuất phát điểm là một cô em gái hóa quỷ. Đối với Kimetsu no Yaiba, nhân vật chính Tanjiro vốn là một cậu bé sống cùng cha mẹ và các em ở vùng núi hẻo lánh. Một ngày nọ sau chuyến xuống núi bán than, cậu trở về thì phát hiện cả gia đình đã bị quỷ sát hại, chỉ còn cô em gái Nezuko sống sót, nhưng đã bị hóa thành quỷ. Thế là Tanjiro cùng Nezuko bước vào con đường làm kiếm sĩ diệt quỷ để tìm cách cho cô em gái trở lại thành người, đồng thời tiêu diệt boss quỷ là Muzan. Một khởi đầu có thể nói là khá đơn giản và quen thuộc. Trong khi đó, Kijin Gentosho lại có một màn mở bát drama hơn rất nhiều. Nhân vật chính của bộ này là Jinta, cùng với cô em gái sống ở làng Kadono. Jinta là hộ vệ cho một vũ nữ đứng đầu ngôi làng, hay còn gọi là Itsukihime. Em gái của Jinta là Suzume, là một con quỷ nhưng vẫn sống dưới hình dạng con người để được ở cùng với Oni-chan yêu quý. Biến cố xảy ra khi Suzune bị một con quỷ cái bơm đều và tận mắt chứng kiến nàng vũ nữ Shirayuki sắp ngủ với anh chàng con trai trưởng làng. Cô nhóc liền nổi cơn tam bành. Tại vì Shirayuki và Jinta yêu nhau, nhưng Shirayuki là Itsukihime nên phải làm tròn bổn phận duy trì nói giống. Suzune thì không biết, tưởng anh mình bị NTR nên một phát một cho nàng vũ nữ thành sọ rửa luôn. Jinta về thấy cảnh đó thì tình huynh muội tương tàn, vì chả ai hiểu được suy nghĩ của ai cả. Sau vụ đó thì Suzume bỏ đi, còn Jinta thì bắt đầu hành trình diệt quỷ và cũng để tìm lại người em gái năm xưa. Dù đều có một cô em gái hóa quỷ, dẫn đến những biến cố khiến nhân vật chính buộc phải lên đường chiến đấu, nhưng ngoài điểm đó ra thì tôi thấy cách khai thác giữa hai con hàng diệt quỷ này có rất nhiều sự khác biệt. Trước hết, nói ngay ở người em gái. Ok, cả hai đều éo phải người, nhưng Nezuko là do bị Muzan bơm cho tí huyết mới trở thành quỷ, còn Suzume thì ngay từ mở đầu chúng ta đã thấy cô bé là quỷ nhân sẵn rồi. Về sau có tiết lộ rằng do mẹ của Suzume bị quỷ Ale hấp nên mới đẻ ra cô có được năng lực của quỷ. Chắc có điểm chung giữa hai cô bé này là đều có khả năng tự zoom in zoom out bản thân. Khi ở dạng loli thì cute vô đối, còn ở dạng thiếu nữ thì chắc không cần phải bàn nữa. Quá đẹp, quá xuất sắc. Nhan sắc thì mỗi người một vẻ, 10 phân vẹn 10, nhưng cá tính thì một người mai cốt cách, chứ người còn lại không tuyết tinh thần cho lắm. Nezuko dù là quỷ nhưng căn bản vẫn luôn là một cô bé lương thiện, hiền lành, chỉ xù lông với bọn quỷ mất nết máu chó thôi. Còn Suzune thì cũng yêu anh trai đấy. Cô bé sẵn sàng chấp nhận Shirayuki đến với Jinta vì anh hai vui là em vui rồi. Cô cũng chẳng để mình lớn lên mà cứ duy trì hình dạng loli để được ở cạnh Jinta, mãi làm em gái bé bỏng của anh. Nhưng tình cảm đó có phần hơi toxic. Trên anime thì không thể hiện rõ lắm, nhưng trong manga, trong thâm tâm của Suzune còn ghen với cả Shirayuki vì cô yêu Jinta,
thì cũng gần như là cướp Jinta khỏi tay mình. Tôi không nghĩ có mùi côn trùng ở đây, chỉ là cô bé quá yêu anh trai, nhưng mà kiểu chiếm hữu độc hại ấy. Hy vọng là thế. Mà thường mấy ông mấy bà gia trưởng đến khi nổi điên lên rồi thì hại lắm. Chính vì quá yêu anh trai nên Suzune không thể chấp nhận được việc anh mình mọc sừng, dù thực ra việc đó đã là thỏa thuận đôi bên rồi. Shirayuki đã nói thẳng với Jinta, em yêu anh nhưng em phải chống lầy. Jinta thì cũng hiểu và kiểu ok. Thậm chí đến cả Kiyomasa, chồng sắp cưới bất đắc dĩ của Shirayuki, cũng chả phải là dạng đập chậu cướp hoa gì, mà cũng khá liêm đấy. Chỉ có mỗi Suzune là không hiểu sự tình. Và kết cục thì như tôi nói lúc nãy, Suzune là một đường ngang vai cho Shirayuki vào chung hội với Eren luôn. Nghe đạc đạc phết đấy nhỉ. Dù đều là em gái main, nhưng nếu Nezuko thuộc phe chính diện và là mắt xích quan trọng để chống lại chúa quỷ Mư Mư, thì Suzune lại đi theo hướng làm phản diện. Không chỉ vì lỡ tay cắt đầu người yêu anh trai thời đầu, Suzune đã được tiên đoán là sẽ trở thành quỷ thần của loài quỷ, gần như là boss giống như Muzan rồi còn gì. Và sau khi chặt dưa Shirayuki xong, Suzune cũng bị anh trai làm cho một tăng chửi rủa, rồi còn định cầm kiếm khô máu với con em luôn. Dĩ nhiên thôi, người yêu bị em gái giết thì làm gì mà còn giữ được bình tĩnh. Yêu thương khi bị đẩy đến bước đường cùng sẽ hóa thành thù hận. Suzune éo còn quan tâm trời trăng mây đất gì nữa. Tất cả những gì cô làm đều là vì anh hai. Thế mà giờ anh hai lại quay lưng với mình. Suzune biến mất, chỉ bỏ lại một câu là sẽ hủy diệt mọi thứ. Nupakachi. Đó, câu chuyện và vai trò của Suzune khác hoàn toàn với Nezuko luôn phải không? Một người là nạn nhân về mặt thể xác nhưng tỏa sáng về tâm hồn. Ngược lại một người đơn thuần là nạn nhân của thứ tình cảm tô xích và mù quáng, của vô số những bi kịch ngẫu nhiên nối tiếp để rồi làm tâm hồn trở nên đen ngòm như đêm 30. So với khởi đầu với những tình tiết đơn giản của Nezuko thì Suzune có phần phức tạp và có tính liên kết hơn. Tức là sao? Tưởng tượng đơn giản, nếu bạn định giới thiệu về Nezuko thì chỉ cần quan tâm đến hai dữ kiện chính: bị hóa quỷ và sau đó cùng anh trai lên đường diệt quỷ. Còn với Suzune là quỷ, tưởng anh trai bị NTR, giết người yêu anh trai, được dự đoán là quỷ thần, bị anh trai phũ, hai anh em mỗi người một ngả. Ta phải quan tâm đến cả những yếu tố tác động, chẳng hạn như chuyện Suzune bị con quỷ cái bơm đều, cho đến cái chuyện quan hệ ngoài luồng của Shirayuki nhưng được sự chấp thuận của đôi bên. Nếu thiếu đi dù chỉ một chi tiết, đều có thể khiến ta hiểu sai về nhân vật ngay. Trong câu chuyện của Suzune, mọi thứ ăn khớp ở chỗ không biến sự im lặng trở thành nguyên do gây hiểu lầm. Kiểu như khi nhiều thằng sắp lao vào bem nhau, bạn sẽ thường thấy một đứa hỏi lý do, còn một đứa thì chả thèm nói, mặc kệ cho người ta suy diễn lung tung rồi chết luôn. Sự im lặng hầu như được sử dụng trong rất nhiều tình huống để đẩy cao xích mích, nhưng đa phần tôi thấy nó bị phi logic, đần đần kiểu gì ấy. Còn với Suzune thì không. Khi quỷ nữ dẫn Suzune đột nhập vào phòng Shirayuki, lúc đó cô bé vô cùng sốc trước cảnh tượng trước mắt. Thực ra Shirayuki và Kiyomasa chồng sắp cưới thì cũng lắp bắp được vài câu đấy, nhưng không đáng kể lắm. Nhưng nói hay không thì tôi thấy cũng chả quan trọng, đằng nào thì kết cục cũng thế thôi. Dù có giải thích cỡ nào đi nữa thì Suzune cũng mãi chẳng thể hiểu được sự hy sinh mà Shirayuki lẫn Jinta đều chấp nhận. Lúc đó trong mắt cô chỉ có cặp sừng của ông anh mọc vút tận trời, chứ chẳng có lấy một góc nhìn cảm thông nào khác. Nói cái gì thì cũng chỉ như biện minh. Hiểu lầm là điều tất nhiên, chứ không phải là do không chịu giải thích, do im lặng mà thành. Sự khác nhau ngay từ cô em gái cũng dẫn đến sự khác nhau trong hành trình của hai ông anh trai. Cả hai đều xách kiếm lên đường chém quỷ không chợt phát nào, nhưng với mục tiêu khác nhau. Tanjiro thì muốn tìm cách cứu em gái, còn Jinta thì cũng muốn cứu, nhưng mà có khi là cứu rỗi, chứ chưa chắc đã là cứu sống. Kẻ thù của Tanjiro là Muzan, còn kẻ thù của Jinta lại chính là người em của mình. Ngoài việc mục tiêu khác nhau, quá trình chiến đấu và trưởng thành của hai Oni-chan cũng chả giống nhau tí nào. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến riêng nhân vật mà còn tác động đến toàn bộ cốt truyện và hướng xây dựng. Thì căn bản là chuyện thì phải xoay quanh nhân vật chính. Nhân vật chính đi đường nào thì tất cả mọi thứ phải cua theo chung thôi. Ở Kimetsu no Yaiba, hành trình của Tanjiro đơn giản là level up sức mạnh, tiến tới một tương lai bá chủ server diệt hết lũ quỷ. Thực ra thì Tanjiro cày cháy bục mặt ra cũng chả bằng ông cố tổ Yoriichi nạp VIP được. Nhưng mà thôi, quan trọng là cậu bé Tan vẫn đi theo cái mô típ leo rank đánh quái các thứ. Khởi điểm chả biết cái cóc khô gì về kiếm thuật, chỉ có chui ra chui vào hầm mỏ Quảng Ninh. Đến khi gia đình gặp biến cố thì mới dấn thân làm kiếm sĩ diệt quỷ, rồi từng bước học tập, trau dồi rèn luyện nâng trình. Dẫu vậy, pha cuối thì tôi không rõ nên bảo tác giả bút cho thằng nhóc cầm kiếm được vài năm đã giết được chú quỷ, hay nớp trí khôn của thằng phản diện nữa.
Còn với Jinta của Kijin Gentosho, ngay từ khi còn bé, cậu đã được tập luyện kiếm thuật, lớn lên trở thành hộ vệ vũ nữ. Jinta cũng đã sở hữu cho mình những kỹ năng thượng hạng. Đã vậy, sau đợt giao tranh với một con quỷ, cậu đã được nó trao cho năng lực hấp thụ sức mạnh khác. Thế là Jinta cũng có một khởi điểm là quỷ nhân rồi, thậm chí còn rất bá và rất mạnh nữa. Nếu đã mạnh thế rồi, thì Jinta từ đầu đến lúc endgame làm cái gì? Aura farm quái như anh cầm nhọn nào đó à? Không, vì đã có sức mạnh của quỷ, Jinta cũng có được khả năng sống dai thành huyền thoại. Sau biến cố em gái giết người yêu, Jinta rời làng Kadono trở thành một lãng nhân diệt quỷ. Anh nhận nhiệm vụ từ khách hàng truy tìm nguồn gốc của những bí ẩn và tiễn quỷ về bình nguyên vô tận. Nếu được thì anh sẽ hấp thụ khả năng quỷ luôn để tăng sức mạnh cho mình, giống một kiểu trang bị cho tương lai khi phải chiến với em gái. Đại khái là đến năm 2010 thời Heisei, Jinta đã sống với thân phận như vậy. Anh gặp gỡ nhiều con người, khám phá nhiều câu chuyện và từ đó có được cho mình những chiêm nghiệm riêng về cuộc sống và cuộc đời. Nói đến đây chắc các bạn cũng hình dung ra được sắc thái của Kijin Gentosho như thế nào rồi đúng không? Hãy hình dung là bạn có một setting sống dai như Frieren hoặc gửi em người bất tử, mix với những nhiệm vụ phá giải bí ẩn độc lập như chủng sư, Cowboy Bebop hoặc hữu nhân số. Đó là bạn sẽ ra được Kijin Gentosho. Trải qua gần 2 thế kỷ hiện diện trên thế gian, Jinta giống như một người ghi chép lịch sử bằng chính đôi chân và lưỡi kiếm của mình. Mỗi thời đại, mỗi câu chuyện anh đi qua là một lớp ký ức, một lát cát nhân sinh, chứ không phải là cấp độ hay kỹ năng như hệ thống shonen thường thấy. Nên nếu Kimetsu no Yaiba là hành trình nâng cấp của Tanjiro với những màn chém nhau nảy lửa và nhau cực căng với quỷ, thật ra không căng lắm, thì Kijin Gentosho lại là bản Zuka trầm lặng, có phần tĩnh lại nhưng thầm thúy. Nó không thiêu đốt bạn bằng lửa cực khét như Kimetsu no Yaiba, mà sẽ để lại những đốm dư âm âm ỉ trong lòng. Một bên gay gắt, quyết liệt, một bên thì lặng lẽ và nhiều lớp ẩn dụ. Ngay từ những chương đầu tiên, Kijin Gentosho đã đặt một nền móng đầy sức nặng cho tuyến cảm xúc và chiều sâu tâm lý nhân vật. Không phải quỷ từ đâu đến vô duyên vô cớ hãm hại để ông anh vác kiếm đi báo thù. Ở đây, bước ngoặt xảy ra thì khi người em gái Suzune mà Jinta yêu quý lại mới chính là kẻ tuyên bố sẽ đóng hòm tất cả. Cô bé trở nên đen tối không phải do tai nạn bình thường, mà mọi thứ đều là hệ quả từ những cảm xúc tưởng chừng tích cực như tình cảm quý mến và khát vọng được yêu thương. Nỗi đau lớn nhất là khi phản diện chính là người thân, và họ vẫn còn sống, vẫn đang đối thoại, đang thay đổi, đang chất vấn lại cả thế giới và cả chính mình. Jinta không thể đơn giản cứ rút kiếm chém lìa lịa là được. Anh phải tiếp tục sống, tiếp tục chiến đấu, không phải để giành chiến thắng, mà để hiểu, để tìm cách kết nối. Và điều đó làm câu chuyện trở nên đau đáu, đầy trăn trở. Bởi lẽ nếu bạn không thể ghét nổi kẻ đối đầu với mình, thì bạn sẽ làm gì? Nếu tình yêu, lòng thương và trách nhiệm cứ rối ren đan xen, thì con đường phía trước sẽ dẫn đến cứu chuộc hay tận diệt. Dần ra qua từng câu chuyện, từng con người mà cậu gặp, Jinta bắt đầu gom nhặt những mảnh ghép cho câu trả lời của riêng mình. Nào là người cha khi xưa từng hắt hủi Suzune, khiến anh em cậu bỏ nhà ra đi. Cô tiểu thư Natsu xéo sắc, đanh đá và anh quản lý Genji tốt bụng sởi lời. Rồi hai cha con quán mì số 3 sống giữa phố mà cứ như ẩn cư trốn rừng sâu. Chàng samurai Naotsugu dũng cảm, cô kỹ nữ Yotaka bí ẩn và cả chàng âm dương sư Somegoro Akitsu. Không ai trong số họ là cameo chạy ngang màn hình, cũng chẳng ai chỉ đến để làm nền. Họ có nỗi đau riêng, lý do riêng và đôi khi chính họ lại là người khiến Jinta phải đứng hình mất vài nhịp để suy nghĩ. Mỗi người một tông, một kiểu, nhưng đặt cạnh nhau lại tạo thành một bức tranh hồ tròn trịa. Không thừa, không thiếu. Như kiểu bạn chơi xếp hình mà không hiểu sao xếp đến đâu khít đến đó. Nhưng câu chuyện của Kijin Gentosho độc đáo ở chỗ chúng rất có kết nối với nhau. Mỗi nhiệm vụ đều truyền tải một thông điệp gì đó về cách nhìn nhận con người và tìm hiểu chính bản thân mình. Nó giống như một liều thuốc healing tâm hồn vụn vỡ của anh men Jinta vậy. Nếu để so sánh với Tanjiro thì rõ ràng là trong Kimetsu no Yaiba, cậu là người đi healing cho người khác, chứ chẳng phải là nhân vật trải qua biến cố tâm lý để có sự phát triển nội tâm. Hãy nhớ lại xem, ai là người khiến Thủy đụt Gyu khỏi mặc cảm tự ti? Ai là người giúp Muichiro nhớ về những ký ức xưa kia để khôi phục trí nhớ? Trong bộ ba tấu hài, ai là người chín chắn nhất, thường xuyên đóng vai gà mẹ chăm cho hai thằng khùng Zenitsu và Inosuke? Đúng vậy, ngay từ đầu, Tanjiro đã được xây dựng là một nhân vật quá hoàn hảo về mặt tính cách, gần như là một vị thánh sống tỏa hào quang, đi đến đâu người ta giác ngộ đến đó. Trong khi Jinta thì ngược lại, không phải là Jinta có khuyết tật nhân cách gì, mà anh đại diện cho những băn khoăn, trăn trở rất con người, rất nhân sinh
mà ai cho chúng ta cũng có thể bắt gặp điểm chung ở một phút giây nào đó. Và hành trình của anh chính là một con đường dẫn sâu vào trong trái tim và lý tưởng của chính mình. Nhắc đến lý tưởng, điều đó cũng liên tục được khai thác thông qua góc nhìn của Jinta. Cậu quá chú trọng vào mục tiêu, tìm và đối chất với em gái, nên suýt chút nữa đã ngộ nhận rằng mình vô tâm vô tính với mọi thứ xung quanh. Đâu có giống Tanjiro ăn rồi vừa vác kiếm diệt quỷ, vừa vác mồm đi trị liệu tâm lý cho người khác. Cô gái con chủ tiệm mì Ofu chính là người đã khiến Jinta nhận thức được rằng anh không hề vô tâm đơn độc như anh tưởng. Ví như cây liễu tuyết, từ góc nhìn của Jinta thì nó chẳng hoàn toàn là liễu, cũng chẳng hoàn toàn là anh đào. Cô độc và chẳng thuộc về bất cứ đâu. Nhưng từ góc nhìn của Ofu, nếu cây liễu tuyết thấy bi quan và cô đơn giữa cõi đời như Jinta thì nó đã chẳng nở. Nó vẫn sống, vẫn nở hoa rất đẹp và kiêu hãnh. Cũng giống như cách Jinta vẫn đang cố gắng sống trọn từng phút giây, nhưng không nhận ra đó thôi. Còn rất nhiều những tình tiết khác cho ta thấy được nhiều góc nhìn của các nhân vật và cài cắm vào đó những chiêm nghiệm sâu sắc, dù chỉ là trong từng chi tiết nhỏ. Hoặc có vài lần, Jinta cũng phải đối diện với những câu hỏi rằng có giết quỷ hay không, bởi không phải quỷ nào cũng gào thét, phá làng phá xóm hay ăn tươi nuốt sống ai đó. Jinta biết rõ họ là quỷ, họ cũng biết rõ Jinta là quỷ, nhưng họ vẫn sống một cách lặng lẽ, sinh hoạt như người bình thường. Có gia đình, có công việc, chắc có khi còn đóng thuế đầy đủ nếu cần. Tuy vậy, Jinta thì vẫn hiểu rằng luôn tồn tại một chân lý rằng hễ là quỷ thì phải bị tiêu diệt. Một định nghĩa đen trắng rạch ròi như luật trời. Vậy thì khi niềm tin ấy bị thử thách bởi thực tế nhiều tầng lớp hơn, nhiều sắc độ hơn, Jinta sẽ đối mặt như thế nào? Anh sẽ chọn giữ vững lập trường hay tự đi tìm một đáp án mới? Nói vậy không có nghĩa là trong Kimetsu no Yaiba thiếu đi cảm xúc. Ngược lại, tôi còn cho rằng đó còn là điểm mạnh của bộ này. Chuyện rất giỏi khiến người xem nghẹn ngào trước những hy sinh, nhất là khi một kiếm sĩ ngã xuống hoặc khi tinh thần chiến đấu bùng lên ngùn ngụt. Những khúc cảm động nhất thường không nằm ở cái chết, mà ở những người ở lại khi họ nhớ về ký ức, về lý tưởng của người đã mất. Mà Kimetsu no Yaiba thì nhân vật chết như ngả dạ, nên kiểu cảnh đó diễn ra liên tục. Đã thế, Tanjiro còn không phải là kiểu mên lạnh lùng. Cậu cực kỳ tốt bụng, luôn thể hiện cảm xúc ra ngoài. Lúc nào cần khóc, cần gào thét đau đớn thì Tanjiro biểu cảm hết, chẳng việc gì phải nuốt nước mắt vào trong. Một số nhân vật khác cũng giống cậu vậy. Chính sự tự nhiên đó đã chạm tới trái tim của khán giả. Đọc manga đã nổi da gà, có lên anime thì khỏi phải nói. Còn Kijin Gentosho lại chơi theo một bài khác. Không đơn thuần là xoay quanh tình cảm tốt đẹp của những con người tốt đẹp như kiểu gia đình bạn bè đồng đội. Cảm xúc ở đây không phải lúc nào cũng buồn, cũng hừng hực, mà nó lạ lắm. Sẽ có những lúc buồn, có lúc bối rối vì chẳng biết nên trưng ra thứ biểu cảm gì, mà cũng có lúc hài khó đỡ. Chẳng hạn như vụ việc Jinta đi điều tra một bức tranh quỷ ám, tưởng sẽ vén màn bí ẩn nghìn năm. Ai ngờ hóa ra chỉ là hiểu lầm, đồn đại, chứ chả có ma quỷ gì sất. Nghe chớt quất vậy thì biết làm gì nữa, phì cười một phát thôi. Nhưng thật ra đằng sau là một câu chuyện nhẹ nhàng, man mác về tình bạn, tình yêu, tuổi trẻ được cất giữ trong từng nét cọ. Thế mới nói, Kijin không đánh mạnh mà đánh khéo. Những trải nghiệm của Jinta không chỉ đến từ phía con người mà còn từ phía những con quỷ. Kijin Gentosho không chú trọng vào quá trình leo rank như Kimetsu no Yaiba, nên hệ thống sức mạnh trong bộ này không phải là một trọng tâm. Quỷ trong Kimetsu đa phần là bàn đạp để các nhân vật leo rank, độ mạnh tỷ lệ thuận với xếp hạng quỷ. Nhưng quỷ trong Kijin Gentosho thì khác. Dĩ nhiên bọn chúng cũng có những thiết lập về sức mạnh riêng, nhưng đa phần quỷ sẽ được dùng để kể chuyện, để góp phần khai sáng cho main và đem đến cảm xúc, thay vì chỉ đơn giản là cái bao cát cho phe chính diện. Cụ thể thì trong Kimetsu no Yaiba, quỷ đều là từ người biến thành do được hấp thụ máu của Muzan. Các con quỷ cũng được phân cấp dựa trên sức mạnh, từ mấy hạng Tepzu búng phát chết cho đến hạ huyền, sau đó là thượng huyền và cuối cùng là chùm cuối Muzan. Sức mạnh của quỷ đến từ huyết quỷ thuật. Bên quỷ có phân cấp sức mạnh thì bên kiếm sĩ cũng y chang vậy. Họ có nguyên một tổ đội hậu thuẫn bởi CEO Ubuyashiki, đứng cao nhất là các trụ cột và sử dụng sức mạnh hơi thở. Hơi thở có nhiều loại, mỗi loại lại có nhiều thức. Hệ thống sức mạnh hay phân cấp trái lại trong Kijin Gentosho hầu như không tồn tại, vì từ đầu đến cuối cũng chỉ có mình Jinta là kiếm sĩ diệt quỷ, có ai nữa đâu mà so với đo. Quỷ không chỉ là mấy con sinh vật lạ đời chuyên gào rú, tao sẽ giết hết chúng mày, như trong mấy bộ hành động thường thấy. Chúng có nhiều cách sinh ra, và chính sự đa dạng này đã tạo nên chiều sâu cho mỗi lần Jinta đối đầu với một con quỷ mới. Quỷ có thể sinh con với nhau, thậm chí sinh con với con người, như trường hợp của Suzune.
Nhưng không ít lần, quỷ lại chính là kết tinh từ những cảm xúc uất hận, khổ đau và mong muốn bị dồn nén của con người. Có khi chẳng cần ai mang mầm mống tới gieo rắc hay mang khổ đau tới vùi dập, chỉ cần đủ đố kỵ, thù hận hay khát khao là quỷ đã bén rễ và lớn dần thành hình hài quái dị. Chính điều đó khiến mỗi con quỷ trong Kijin không chỉ là một con boss cần tiêu diệt, mà là một câu chuyện cảm xúc. Ví dụ như tiểu thư Natsu chỉ vì khao khát được cha công nhận, cô để những cảm xúc ham muốn và tiêu cực vượt giới hạn, để rồi sinh ra một con quỷ từ chính suy nghĩ của mình. Hay như vợ của con quỷ Mosuke, sau khi bị tổn thương bởi những hành vi tàn bạo của lũ người không bằng súc vật, cô đã biến thành quỷ. Cô giết đàn ông như một cách báo thù vì căm hận, rồi ăn thịt phụ nữ với hy vọng tái tạo hình hài, được trở về bên người chồng mình từng yêu thương. Nếu con quỷ nào sống được 100 năm, nó sẽ thức tỉnh được một năng lực đặc biệt. Chẳng hạn như với nữ quỷ đầu truyện là thần nhãn, còn con quỷ đầu trâu mặt ngựa to tổ bố này có năng lực là tối cường, hoặc với Mosuke thì đó là năng lực ẩn hành giúp tàng hình. Có năng lực thì được gọi là quỷ cao cấp, nhưng cao cấp không có nghĩa là mạnh, tại vì những năng lực như thần nhãn hay ẩn hành thì thiên về support thôi, nên dù cao cấp thì vẫn có thể đấm đá thua xa mấy con quỷ thường. Mỗi khi Jinta hấp thụ năng lực của một con quỷ, cậu đồng thời cũng có thể thấy được ký ức của con quỷ đó. Quỷ trong Kimetsu no Yaiba cũng không thiếu những câu chuyện cảm động, điển hình như Thượng Huyền Lục Yutaro Daki, hai anh em với quá khứ nghèo đói, bị khinh rẻ, sống bám víu vào nhau đến tận khi hóa quỷ. Flashback của họ chắc chắn là một trong những đoạn lấy nước mắt nhiều nhất series. Hay như Thượng Tam Akaza, kẻ vung đấm như máy nhưng lại mang theo một chuyện tình buồn đến lặng người. Tuy nhiên, không phải con quỷ nào trong Kimetsu no Yaiba cũng được ưu ái như vậy. Có những khứa bẩm sinh đã khuyết tật nhân cách như Thượng Nhị Đô Ma chẳng hạn. Cũng có những con quỷ chẳng buồn có lấy cái flashback tử tế, chết cái rồi thôi. Và điểm khác biệt lớn là quỷ trong Kimetsu, dù có quá khứ ra sao thì câu chuyện của chúng thường kết thúc gọn gàng ngay tại trận. Hết vai là out, chứ ít khi có kiểu gây ảnh hưởng đến dòng chảy chính của câu chuyện như bên Kijin Gentosho, nơi một con quỷ đôi khi có thể kéo theo một mạch truyện dài như Sở Táo Quân. Ngay từ đầu, quỷ trong Kijin Gentosho không hề được xây dựng theo kiểu ác nhân thất đức. Lấy ví dụ từ hai con quỷ xuất hiện đầu truyện, con quỷ to bự thì truyền cho Jinta năng lực tối cường giúp hấp thụ sức mạnh, còn Suzune thì được cô gái quỷ đỡ cho một nhát chí mạng khi Jinta định kết liễu em mình. Mục đích của cả hai con quỷ không phải là chém giết hay tàn sát, mà là truyền lại năng lực và thức tỉnh sứ mệnh cho hai anh em Jinta. Nữ quỷ do có năng lực thần nhãn, cho phép nhìn trước tương lai. Cô ta nhìn được không thời gian hiện đại, nơi quỷ dữ chỉ còn là những câu chuyện trong truyền thuyết. Nữ quỷ cũng thấy được Suzune sau này sẽ trở thành quỷ thần, còn Jinta là vật thiến tế. Hai con quỷ đã bảo vệ và thức tỉnh sức mạnh cho hai anh em nhà Jinta, để hai người bọn họ được sống và kéo dài sự tồn tại cho giống loài quỷ. Dù là quỷ hay người thì ai cũng có những mục tiêu riêng và sẵn sàng hy sinh vì điều đó. Vậy ai mới là quái vật ở đây? Thì tất cả cũng đều hành động vì lý tưởng của mình mà thôi. Một điểm khác biệt nữa giữa Kimetsu no Yaiba và Kijin Gentosho chính là yếu tố trinh thám. Ở Kijin, mỗi câu chuyện là một vụ việc bí ẩn, có khi là tranh quỷ ám, có khi là sát nhân đường phố, có khi lại đi tìm một ông anh tưởng tượng trong trí nhớ. Và Jinta ngoài việc chém quỷ, thỉnh thoảng còn kiêm luôn vai trò thám tử bán thời gian. Tất nhiên, Kijin Gentosho không phải là bộ trinh thám đúng nghĩa, nên đừng mong Jinta sẽ bật mốt Conan rồi đứng giải thích sự thật chỉ có một. Ngay cả sự thật cũng không phải là trọng tâm, mà con đường tìm đến sự thật mới là thứ đáng chú ý. Bộ này rất biết cách gợi ra sự tò mò. Bạn xem đến đâu thì sẽ thấy lấn cấn đến đó, rồi từ từ chúng sẽ được tháo nút gọn gàng. Không nhồi twist cho vui mà luôn có logic, dù đôi khi cái logic ấy sẽ mang màu sắc siêu nhiên huyền ảo chút xíu. Kết quả là bạn sẽ có một câu chuyện giao diện thì như shonen nhẹ nhàng, cấu hình thì rắc thêm một muỗng slice of life, rồi nêm thêm vài lát trinh thám kỳ bí. Chính vì cài cắm nhiều ý nghĩa như vậy nên Kijin Gentosho không hẳn là một bộ dễ xem. Nếu Kimetsu no Yaiba là một đường thẳng đi lên đơn giản, rõ ràng, dễ thấm, thì Kijin Gentosho lại là một mê cung thời gian. Mỗi câu chuyện có thể diễn ra ở một mốc thời gian khác nhau, quá khứ, hiện tại, tương lai đan xen, xem như fuck timeline ấy. Mà cũng thế thật, thậm chí còn có vụ bị đảo thứ tự, cái trước hóa ra lại giải thích cho cái sau. Mạch truyện cũng thậm chí không nhanh, mới đầu xem sẽ thấy lộn xộn như dây sạc bị quấn tùm lum, nhưng càng kiên nhẫn gỡ ra thì lại càng bất ngờ vì mọi thứ cũng đều là một sợi dây đi thẳng. Cái cách bộ truyện sâu chuỗi các chi tiết, răng sẵn manh mối rồi từ từ hé lộ là một kiểu phần thưởng dành cho người xem chịu khó kết nối. Ngược lại, Kimetsu no Yaiba đi theo công thức shonen cổ điển, luyện tập, đánh chùm, mạnh hơn,
lại đánh chủ mạnh hơn nữa. Câu chuyện tuy đơn giản nhưng mạch cảm xúc thì rõ ràng và hiệu quả. Không cần ghi chép timeline hay toán twist, bạn cứ ngồi xuống là có ngay một món ăn tinh thần bùng nổ cảm xúc với những trận chiến khốc liệt và tinh thần đồng đội cao ngút trời. Thành ra nếu bạn thích những gì trực tiếp, bốc lửa, dễ hiểu và truyền cảm hứng nhanh, Kimetsu là lựa chọn lý tưởng, chứ tìm đến Kijin Gentosho thì không có đâu. Còn nếu bạn thích suy ngẫm, tìm manh mối, sâu chuỗi câu chuyện và đắm chìm trong bầu không khí trầm lặng, thì lúc đó Kijin Gentosho mới là lựa chọn hợp lý. Cuối cùng thì việc đặt Kijin Gentosho cạnh Kimetsu no Yaiba không phải để chọn ra ai hơn ai xịn hơn ai, bởi bản chất hai bộ truyện đã đi theo hai hướng hoàn toàn khác nhau. Một bên là hành trình chiến đấu ngùn ngụt ý chí, mạnh mẽ và dễ chạm tới trái tim. Một bên là dòng chảy ký ức nhẹ nhàng nhưng đậm chiều sâu, đòi hỏi sự kiên nhẫn và cả một chút lặng để cảm. Việc so sánh chỉ để ta nhìn thấy rõ hơn nét riêng của từng bộ, để thấy rằng cái hay của Kijin Gentosho không nằm ở chỗ nó giống hay khác Kimetsu, mà là ở cách nó kể một câu chuyện diệt quỷ ở góc nhìn khác, bằng một ngôn ngữ riêng biệt. Và rốt cuộc, gu của mỗi người là thứ không ai phán xét được, nên tùy thuộc vào các ông khoái kiểu combat mãn nhãn hay là triết lý sâu lắng, rồi tự đưa ra đánh giá cho riêng mình nhé. Các bạn thấy sao về Kijin Gentosho? Hãy nhớ để lại ý kiến của mình xuống phần comment phía dưới nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!